Biết trước tôi là người trọng nam khinh nữ, chỉ vì con dâu thứ Lâm Thục Nhã sinh con gái, tôi liền bắt cô ấy làm hết mọi việc bẩn thỉu. Việc nặng nhọc đều đổ lên đầu cô ấy, ngay cả lúc ở cư cũng phải đi làm kiếm điểm công. Còn tôi lại đem toàn bộ tiền lương con trai thứ gửi về từ đơn vị, giao hết cho vợ chồng đứa con trai cả lười biếng. Cho đến ngày hôm đó khi Lâm Thục Nhã đang làm việc, để cháu gái nhỏ trên bờ ruộng, con trâu già dưới ruộng bỗng nhiên như phát điên lao về phía đứa trẻ. Đợi đến khi mọi người kịp phản ứng, đứa trẻ đã chết thảm dưới móng trâu. Tối hôm đó, người con dâu thứ tuyệt vọng đã ôm con nhảy xuống sông tự vẫn. Khi con trai thứ từ đơn vị về thăm nhà, mới phát hiện vợ con vốn dĩ đón chờ mình đã biến thành hai nấm mồ, một lớn một nhỏ. Người con trai thứ vô cùng đau xót, không lâu sau cũng hy sinh. Trong một nhiệm vụ, không còn tiền lương của con trai thứ, con trai cả cũng chê tôi là gánh nặng, đoạn tuyệt quan hệ với tôi. Từ đó tôi trở thành kẻ cô độc, không có bất kỳ thu nhập nào, toàn bộ nhờ vào em vợ thỉnh thoảng qua lại giúp đỡ. Ngay cả hậu sự cũng là do em vợ lo liệu. Anh rể đi rồi cũng tốt, từ nay về sau không phải chịu khổ chịu tội nữa. Năng lực của tôi có hạn, không thể làm đám tang rình rang cho anh, không thể để anh ra đi một cách tươm tất. Cái bụng tôi không ra gì, kết hôn mấy năm không có con, bị nhà chồng đuổi ra ngoài. Anh mất rồi còn có tôi chôn cất. Đợi khi tôi mất, chẳng biết có ai lo liệu không nữa. Linh hồn của Tô Đại Cường lơ lửng trên nấm mộ của chính mình, nhớ lại cuộc đời bi thảm của mình. Linh hồn Tô Đại Cường không ngừng vặn vẹo. Ông hối hận vì đã quá khắc nghiệt với con dâu thứ, không nên thờ ơ với cháu gái nhỏ. Ông cảm thấy hổ thẹn với đứa con trai thứ đã hy sinh. Tiền lương của nó đã nuôi sống cả gia đình, vậy mà ông lại hại chết vợ con của nó. Ông căm hận đứa con trai cả lòng dạ độc ác, ích kỷ trục lợi. Nếu cho ông một cơ hội nữa, ông nhất định sẽ bù đắp thật tốt cho gia đình con trai thứ hai. Bia mộ đen kịt như mực bỗng nhiên hiện lên một vòng xoáy, kéo linh hồn của Tô Đại Cường vào trong. Sinh ra một đứa con gái mà còn có mặt mũi nằm cứ a. Đại tiểu thư từ thành phố về đúng là quý giá thật đấy. Đây là phòng khách nhà mình mà. Có phải mình đã trọng sinh rồi không? Hơn nữa còn trở về thời kỳ sung mãn nhất. Chính là lúc thằng hai ngốc nghếch đó không mang đến tiền đồ của bản thân, mà dám lấy con gái của một phần tử xấu. Đúng là gia môn bất hạnh. Thôi đi, cô bớt nói vài câu đi. Một thời gian nữa thằng hai sẽ về đấy. Sao chứ, nó nằm trên giường chẳng làm gì cả. Mỗi ngày tôi đều đi làm kiếm điểm công, sáng sớm còn phải nấu cơm cho nó nữa. Nói vài câu cũng không được sao? Thằng hai về thì đã sao nào? Có giỏi thì nó đừng đi lính nữa, tự mình ở nhà mà hầu hạ vợ mình đi. Vợ thằng cả, cái gì mà sáng sớm nấu cơm cho nó, cơm nấu chín rồi cô không ăn chắc. Cái gì mà thằng hai có giỏi thì đừng đi lính. Nó không đi lính thì tiền tiêu vặt của cả nhà các người lấy ở đâu ra? Cô lấy gì để mang về nhà mẹ đẻ tiêu tiền của thằng hai? Lại còn mắng chửi vợ nó. Sao cô có thể ngang ngược như vậy hả? Mẹ chồng cô mất sớm, tôi là một người cha góa vợ, không thèm chấp cô. Trong nhà không có ai dạy bảo quy củ cho cô muốn làm loạn rồi đúng không? Sáng sớm ra đã lầm bầm, tỏ vẻ đầy uất ức. Tôi thấy cô oán hận dữ lắm mà. Ngôi nhà họ Tô này của chúng tôi không chứa nổi vị đại Phật tôn quý như cô. Nếu cô thật sự cảm thấy ở nhà họ Tô uất ức thì hôm nay về nhà mẹ đẻ cô luôn đi. Nhị nha cũng đâu có nói gì nhiều. Cha làm gì vậy à? Cầm miệng, đến vợ mình mà cũng không quản nổi. Mấy cô gái, mấy nàng dâu trong thôn, con xem có ai mà nó chưa đắc tội không? Ở nhà thì ham ăn lời làm, ra ngoài thì điều ngoài đánh đá. Lúc đi làm thì lười biếng, giở trò gian lận, còn lén lút mang đồ đạc trong nhà về nhà mẹ đẻ. Cha chẳng thấy nó có được một điểm tốt nào cả. Loại con dâu quý hóa như này nhà họ Tô chúng ta hầu hạ không nổi. Nếu anh thực sự không quản được thì đưa cô ta về nhà mẹ đẻ đi. Ngày tháng này không sống nổi nữa rồi. Chú hai làm đại đội trưởng rồi, giờ là muốn đổi cả nhà chúng tôi đi chứ gì. Tôi sẽ đưa các con đi ngay bây giờ. Bảo Căn, Bảo Châu, đừng ngủ nữa, ông nội tụi con muốn đuổi mấy mẹ con mình đi rồi. Theo mẹ về nhà bà ngoại, sau này đổi sang họ Lưu theo mẹ. Lưu nhị nha cố ý hết thật to. À biết rõ cha chồng quan tâm nhất là điều gì. Hai đứa cháu trai chính là sinh mạng của ông già. Cha xem cha làm thế để làm gì chứ? Nhị nha đã sinh cho cha hai đứa cháu nội, không có công lao thì cũng có khổ lao mà. Cha cứ mắng thẳng mặt cô ấy như vậy, chẳng phải là làm tổn thương lòng người ta sao? Nhị nha, đừng giận nữa. Cha không cố ý nói em đâu. Tất cả đều là người một nhà, đừng làm mất hòa khí. Không phải em nói muốn đến công xã mua vải sao? Để may quần áo mới cho con à? Lát nữa anh bảo cha đưa tiền và phiếu vải cho em. Hôm nay em đừng đi làm nữa. Ai cho anh cái mặt mũi mà mở miệng ra là đòi tiền với phiếu vải? Lão già này nợ các người chắc. Bảo Căn và Bảo Châu, quần áo trên người không có lấy một miếng vá. Chúng nó thiếu quần áo mặc sao? Các người đòi tiền và phiếu vải, thật sự là để may đồ cho chúng nó sao?
Hôm qua lúc ăn cơm, vợ anh còn nói em trai ở nhà ngoại nó vừa hỏi vợ. Các người đòi tiền và phiếu vải. Sợ là định mang sang cho bên nhà ngoại chứ gì. Tôi nói cho anh biết, nó muốn làm con gái hiếu thảo tôi không cản. Anh muốn làm con cháu hiếu thảo của nhà họ Lưu tôi cũng không cản. Tiền đề là các người phải tự mình đi mà kiếm. Tiền và phiếu vải trong nhà đều là do em trai anh gửi về. Nó còn vợ con phải chăm sóc. Còn có người cha già này phải phụng dưỡng. Các người đừng có mà mơ tưởng đến nữa. Chúng ta vẫn chưa chia gia tài mà, sao có thể phân chia rạch ròi như thế chứ? Và lại vợ chồng con vẫn luôn ở nhà chăm lo cho cha. Thay chú hai hiểu kính với cha, nhị nha, con phải chăm sóc vợ nó ở cứ nữa. Con mỗi ngày đều đi làm kiếm công điểm. Đồ đạc trong nhà lẽ ra phải có một phần của chúng con chứ. Con có mặt mũi mà nói à, cha năm nay mới có 42 tuổi. Ngày nào cũng kiếm đủ công điểm. Có cần đến các anh chị hiếu kính không? Anh mới 20 mấy tuổi, đang là lúc khỏe nhất. Xuống ruộng thì việc gì nhẹ mới làm. Một ngày kiếm được có 6 công điểm. Anh còn chẳng bằng mấy bà già giỏi giang. Vợ anh thì càng khỏi phải nói. Làm gì cũng không xong, chỉ giỏi lời biếng trốn việc là số 1. Lúc nào cũng tìm đủ lý do để không đi làm. Hai vợ chồng anh chị làm ra có đủ cho các người ăn không? Nếu không nhờ có thằng hai gửi về thì các người đã chết đói từ lâu rồi. Tiền và phiếu vải thì không có đâu, muốn đi thì đi mau đi. Nhìn thấy các người là thấy bực mình. Cha anh hôm nay bị làm sao thế? Uống nhầm thuốc à? Em trai tôi đã nói rồi, cô vợ sắp cưới đó, trước khi kết hôn chắc chắn phải may cho người ta bộ quần áo mới. Chỉ chờ vào tiền và phiếu vải trong tay cha anh thôi đấy. Ai mà biết hôm nay ông ấy lấy đâu ra cơn hỏa lớn thế. Phiếu vải trong tay cha thì cô đừng có mơ nữa. Để cha mẹ cô tự nghĩ cách đi. Cha mẹ tôi thì nghĩ được cách gì chứ? Tô Học Văn, tôi nói cho anh biết, nhà họ Lưu chúng tôi chỉ có một mụn con trai duy nhất. Khó khăn là mới hỏi được vợ cho nó. Nếu anh không lo liệu, tôi nhất định không sống với anh nữa. Sau này hai đứa con trai cũng sẽ không theo họ anh nữa đâu. Này, cô nói nhỏ tiếng thôi, đừng để cha nghe thấy. Em trai cô muốn lấy vợ cũng không thể chỉ trông chờ vào chúng ta được. Trên còn có chị cả, dưới còn có Tam nha, Tứ nha, không thể lần nào cũng bắt chúng ta bỏ tiền bỏ phiếu ra được. Cha, cơm chín rồi ạ. Lúc này, cô con gái út Tô Huyền Huyền từ trong bếp đi ra. Được rồi, bưng bát trứng hấp này qua cho chị dâu hai của con đi. Sau đó ăn cơm xong thì mau đi học đi. Con biết rồi. Tô Huyền Huyền một tay bưng bát trứng hấp, một tay cầm một cái bánh bao bột mì trắng, mang vào trong phòng phía Tây. Cha, chị dâu hai đang lau nước mắt kìa. Chẳng qua là tại cái đồ phá ra đó thôi, mới sáng sớm ra đã ở trong sân nói lời mỉa mai rồi. Đúng là đồ xối quẩy. Chúng ta mau ăn cơm thôi, cha còn phải đi làm nữa. Con đi học đừng để bị muộn đấy. Để con đi gọi chị dâu và các cháu. Không được gọi bọn họ muốn ăn thì tự mà ra. Đừng có chiều cái thói hư tật xấu đó. Anh bị hâm à? Cha tôi mắng cô chứ có phải tôi mắng cô đâu. Cô kiếm chuyện với tôi làm gì? Cha anh và cái đồ lỗ vốn đó ăn rồi kìa. Đây là thật sự định bỏ đói ba mẹ con tôi đến chết sao? Tôi sẽ đưa con về nhà mẹ đẻ ngay đây. Nếu lần này cha anh không chịu bỏ ra chút gì thì đừng hòng nhìn thấy hai đứa cháu nội của ông ấy nữa. Mẹ ơi, con không muốn về nhà bà ngoại đâu. Nhà bà ngoại chẳng có gì ngon cả. Con muốn ở nhà ăn trứng hấp. Con muốn ăn màn thầu bột mì trắng. Ăn, chỉ biết có ăn thôi. Cái đó chỉ có đại tiểu thư nhà người ta mới được ăn thôi. Bọn mày có cái miệng đó không? Nhà họ tôi đã không cần hai đứa mày nữa rồi. Sau này hai đứa cứ theo họ Lưu của mẹ đi. Ông nội ơi, con không muốn họ Lưu đâu. Con muốn ăn trứng hấp. Tô Huyền Huyền, mau bưng trứng hấp ra đây cho tôi. Cha, không cần quan tâm bọn họ đâu. Đúng là lũ vô ơn. Đến cả cô ruột mà cũng không biết tôn trọng. Hôm nay con cũng không đi làm nữa. Nếu cha đã không coi gia đình con ra gì thì chúng con cũng chẳng cần ở đây làm gì cho ngứa mắt. Tô Học Văn bế thốc đứa con trai lớn lên, không thèm ngoảnh đầu lại mà bước ra khỏi cửa. Cha, hay là con xin nghỉ học nhé. Buổi trưa chắc chị dâu cả không về đâu. Trưa sẽ không có ai nấu cơm. Không được, không thể lỡ việc học được. Và lại con còn nhỏ, cũng không biết chăm sóc sản phụ ở cứ. Lát nữa cha sẽ đi gọi tiểu dì của con sang giúp một tay. Nghĩ đến người em vợ đã lo hậu sự cho mình ở kiếp trước. Tô Đại Cường mỉm cười rất dịu dàng. Kiếp này ông nhất định sẽ không bỏ lỡ người phụ nữ tốt này. Sẽ không để cô ấy phải cô đơn đến già, không nơi nương tựa. Vâng ạ, chiều tan học con sẽ về ngay. Con cũng lâu lắm rồi không được gặp tiểu dì. Được rồi, đi học đi con, đi đường cẩn thận nhé. Cha thật sự sẽ đi đón tiểu dì sao? Không sợ anh cả chị dâu không vui à? Việc này thì liên quan gì đến họ chứ? Trong cái nhà này cha nói là được. Vẫn chưa đến lượt họ làm chủ đâu. Cha, con thích tiểu dì lắm. Tô Huyền Huyền nở một nụ cười ngọt ngào, rồi chạy vụt ra khỏi nhà. Cái đứa nhỏ này làm như có ai không thích không bằng. Tô Đại Cường lẩm bẩm một câu nhỏ, sau đó chậm rãi đi đến trước cửa gian nhà phía Tây. Vợ thằng hai, cha đây. Cha có chuyện gì không à? Không có gì, con và Nữ Nữ cứ ở trong nhà đi. Cha đi gọi tiểu dì của con qua chăm sóc cho con. Cửa cha đã khóa từ bên ngoài rồi.
Nếu cha không về, bất kể ai gọi cửa, con cứ đừng có lên tiếng trả lời là được. Chuyện bên phía chị dâu cả đừng bận tâm. Chị ta hôm nay lại muốn lấy tiền mang về cho nhà mẹ đẻ. Tiền trong nhà đều là do thằng Hai vất vả kiếm về. Làm sao cha có thể đưa cho chị ta được, nên cha đã đuổi chị ta về nhà ngoại rồi. Cha nói thì nghe hay lắm, nhưng tiền đã đưa cho họ ít bao giờ đâu. Chỉ cần chị dâu lôi hai đứa con trai ra làm đá chắn là ông cụ sẽ không thể nào phản kháng được. Anh cả, hôm nay có chuyện gì vậy? Anh đi làm một mình thôi à? Anh cũng không nên quá nuông chiều con cái như vậy. Tô Đại Cường vừa đi vừa đến ngang cửa nhà người anh chồng họ. Đúng vậy anh cả. Mặc dù thằng Hai mới có ngày hôm nay, nhưng tiền bạc cũng không thể tiêu xài hoang phí như thế. Bây giờ mà không đi làm kiếm điểm công nhật thì cuối năm lấy đâu ra lương thực mà chia. Anh còn định dùng tiền mua lương thực để sống qua ngày sao? Chú Hai, thím Hai, sáng nay tôi đã mắng vợ chồng tụi nó một trận rồi. Tụi nó dẫn con cái về nhà ngoại hết rồi. Mọi người cứ yên tâm đi, sau này tôi sẽ dạy bảo tụi nó theo quy củ. Nếu còn giống như trước đây nữa, xem tôi có tát cho rách miệng không. Anh nói thì hay lắm. Cả cái làng này, ai mà không biết hai đứa cháu nội chính là cục vàng của anh chứ. Nhà họ Tô chúng ta cũng chẳng phải quyền quý cao sang gì, cũng chẳng có ngai vàng nào cần kế vị. Sao cái con Lưu Nhị nhà kia lại giở thói hống hách? Định làm cái trò gì vậy? Tôi không nói nữa, không nói nữa. Đại ca, chúng ta cùng đi thôi. Em dâu, mọi người đưa đám trẻ đi làm đi. Tôi đi lên cửa hàng hợp tác mua ít đồ cho vợ thằng Hai. Bồi bổ một chút mới đúng chứ đại ca. Thằng Hai từ nhỏ đã hiếu thảo, giờ lại có tiền đồ rồi. Sau này ông dưỡng già còn phải trông cậy vào nó. Nhà thằng cả không trông mong gì được đâu. Sau này ông nên đối tốt với vợ thằng Hai một chút. Dù ông không vừa mắt con bé, thì nó cũng đã là người một nhà với học võ rồi. Sau này ông đừng có hằn học hay mặt nặng mày nhẹ với nó nữa. Được rồi, tôi biết rồi, tôi đi trước đây. Cô em vợ vì gả sang nhà chồng mấy năm mà mãi vẫn không sinh được con, hiện đã bị nhà chồng đuổi đi rồi. Hiện đang ở nhà mẹ đẻ tại Lưu Trang. Vừa đến trước cửa nhà cha vợ, đã thấy một chiếc xe đạp mới toanh dừng ở cửa. Trong nhà cũng vô cùng náo nhiệt. Không đúng chứ, nhà cha vợ chỉ có hai cô con gái. Một người là vợ của mình, Lưu Mai đã mất được mấy năm rồi. Người còn lại chính là cô em vợ Lưu Quyên. Vì kết hôn nhiều năm không sinh được con, nên bị nhà chồng đuổi khỏi cửa. Mang theo đầy bụng nghi hoặc, Tô Đại Cường bước vào cửa nhà cha vợ. Anh rể, đến Tiểu Quyên, hôm nay có khách à? Ngoài gia đình cha vợ ra, trong phòng còn có hai người khác đang ngồi. Một người là bà mối nổi tiếng ở công xã Ốc Lý Chuân, còn lại là một lão già, trông chừng khoảng 60 tuổi. Anh rể, gia đình định gả em cho một lão già. Em không đồng ý. Em rể tới rồi đấy à? Thấy Tô Đại Cường đến chơi, anh vợ cả Lưu Kim Hỷ và anh vợ thứ hai Lưu Kim Phát từ trong gian chính bước ra. Đại ca, nhị ca, chuyện này là sao vậy? Em rể à, Tiểu Quyên về nhà mẹ đẻ cũng được mấy năm rồi. Cứ tiếp tục như vậy mãi cũng không phải là cách. Mấy ngày trước bà mối Tôn có ghé qua, nói có một đối tượng thích hợp, nên mẹ bảo bà ấy hôm nay dẫn người đến xem sao. Có lẽ cảm thấy đối tượng giới thiệu cho em gái tuổi tác đúng là hơi lớn thật. Lưu Kim Hỷ bỗng nhiên cảm thấy hơi chột dạ. Đừng sợ, có anh rể ở đây rồi, để tôi vào trong nghe thử xem là chuyện gì. Chú chột dạ cái gì chứ? Nhà họ Lưu gả con gái, đâu cần phải hỏi ý kiến của con rể cũ. Hasi, tuổi tác lớn quá rồi. Lưu Kim Hỷ thở dài một tiếng, nghiến răng rồi đi theo vào trong nhà. Chị dâu à, con rể nhà chị tới rồi kìa. Đến rồi thì đừng bận tâm đến tôi, mọi người cứ tiếp tục đi. Tô Đại Cường mới đến nên chưa hiểu rõ tình hình, định bụng nghe ngóng trước rồi mới tính. Chị dâu à, tình hình của lão Hồ tôi cũng đã giới thiệu hòm hòm rồi. Mọi người thấy thế nào? Dù sao cũng đều là kết hôn lần hai, nếu không có ý kiến gì thì về tôi sẽ bảo lão Hồ chuẩn bị một chút. Qua 2 ngày nữa là có thể mang sính lễ đầy đủ sang. Nghĩ mà xem, trong nhà có sẵn 5 gian nhà ngói lớn, còn có cả sân vườn nữa. Lão Hồ còn có thể đưa 200 tệ tiền lễ hỏi cho nhà họ Lưu. Sao mới đó đã bàn đến chuyện sính lễ rồi? Bà mối Tôn, bà cũng là bà mối lâu năm ở công xã Vô Lý Đằng rồi, sao làm việc lại thiếu suy nghĩ như vậy? Kết hôn là đại sự đời người, liên quan đến hạnh phúc cả đời của hai người. Ít nhất cũng phải để hai người trẻ gặp mặt, xem có hợp nhau không chứ. Cậu thanh niên đó đâu rồi? Sao tôi không thấy? Bà đi dạm ngõ. Không lẽ chỉ dắt theo mỗi ông cụ này thôi sao? Đại Cường, ông nhầm rồi. Đối tượng tôi giới thiệu cho Tiểu Quyên chính là lão Hồ. Lão Hồ là công nhân đã nghỉ hưu, mỗi tháng đều có lương hưu để nhận, có con trai con gái cả rồi. Tiểu Quyên gả qua đó không cần phải lo lắng chuyện sinh con nữa. Bà mối Tôn, sao bà lại không biết xấu hổ thế hả? Ông ta tuổi gần bằng cha tôi luôn rồi đấy, lại còn bảo không cần lo chuyện sinh con. Tầm tuổi đó ông ta còn sinh nổi con nữa không? Bà không có con gái à? Không có con gái thì cũng phải có cháu gái chứ. Điều kiện tốt thế này sao bà không tự giữ lấy cho nhà mình đi? Tô Đại Cường, ông nói năng kiểu gì thế hả? Ông chẳng qua cũng chỉ là con rể nhà họ Lưu thôi, quản hơi rộng rồi đấy nhé. Cho dù là không đồng ý
thì cũng phải để đại ca nhà họ Lưu và bà cụ lên tiếng. Vẫn chưa đến lượt ông ở đây mà nói ra nói vào đâu. Mẹ, nếu bà mối tôn đã nói vậy rồi, vậy mẹ hãy cho ý kiến của mình đi à. Mẹ, con không đồng ý. Sự xuất hiện của anh rể đã tiếp thêm cho Lưu Quyền rất nhiều dũng khí. Cô im miệng đi, đồng ý hay không không phải do cô quyết định. Ngoại trừ tuổi tác ra, thì những mặt khác tôi đều rất hài lòng. Bà xem thế này có được không? Để chúng tôi bàn bạc lại thêm chút nữa được không? Ngày mai tôi sẽ báo tin lại cho bà. Bà mối tôn, tôi ra ngoài đợi bà trước. Tôi dù sao cũng là người có hộ khẩu huyện. Nếu không phải bà mối tôn nói Lưu Quyền xinh đẹp, thì tôi đã chẳng thèm tới đây rồi. Tôi còn chưa thèm nói gì đâu đấy. Vì mấy người chân lấm tay bùn này mà tôi phí công đi lại quá. Bà chị à, chuyện này không thể để trẻ con quyết định được. Điều kiện như lão Hồ mà bỏ lỡ thì khó mà gặp lại người thứ hai lắm. Chúng tôi biết hôm nay đã làm phiền bà mối tôn nhiều rồi. Phía lão Hồ bà cũng đừng từ chối thẳng thừng quá nhé. Để tôi khuyên bảo Tiểu Quyên thêm. Lưu Kim Phát vẫn còn đang tơ tưởng đến 200 đồng tiền sính lễ của nhà họ Hồ. Có số tiền này là đủ để cưới vợ cho 2 đứa con trai rồi. Cả nhà nhiệt tình tiễn bà mối tôn ra tận cổng viện. Thấy lão Hồ đứng bên cạnh một chiếc xe đạp mới toanh. Nụ cười trên mặt Lưu Kim Phát càng thêm rạng rỡ. Tiểu Quyên, chị thấy lão Hồ cũng tốt mà. Ngoài trừ hơi lớn tuổi thì chẳng có nhược điểm gì khác cả. Nếu em gả đi thì sẽ trở thành người thành phố rồi. Sau này có mà hưởng phúc không hết. Lúc này có bà mối và lão Hồ ở đây. Với tư cách là con dâu, Lý Sảo Trân đã không lên tiếng. Giờ người ta đi rồi, Lý Sảo Trân mới bắt đầu khuyên nhủ cô em chồng. Tốt cái nỗi gì chứ? Ông ta bao nhiêu tuổi rồi cơ chứ? Đó mà là lớn hơn một chút sao? Qua 2 năm nữa ông ta xuôi tay mất rồi. Tiểu Quyên biết phải làm sao? Phải ở góa vì ông ta sao? Hơn nữa, cho dù Tiểu Quyên chịu được cô đơn, sẵn lòng ở góa cho lão Hồ, con cái của ông ta có đồng ý không? Vì năm gian nhà ngói lớn đó, nhà họ Hồ cũng chẳng dung nổi Tiểu Quyên đâu. Người thành phố còn chẳng thông minh bằng chị sao? Nói là đưa 200 tệ tiền sính lễ, thực chất là bỏ ra 200 tệ để tìm một người giúp việc miễn phí cho lão Hồ. Đại Cường, giúp việc là gì vậy? Mẹ, chính là người hầu trong xã hội cụ ấy, chuyên giặt giũ, nấu nướng, quét dọn cho nhà chủ. Mẹ nhất quyết không được đồng ý. Nhà họ Hồ chính là một hố lửa. Mẹ không thể hại cả đời Tiểu Quyên được. Em rể, chị cũng thấy lão Hồ không hợp. Nhưng ai bảo Tiểu Quyên nhà mình không sinh được con chứ? Những nhà không có con sẽ chẳng chịu lấy người trẻ đâu. Chúng ta cũng không muốn Tiểu Quyên gả qua đó làm mẹ kế. Làm mẹ kế khó lắm. Không phải, tôi nghe các người nói chuyện sao thấy cứ sai sai thế nào ấy. Cứ như là đang vội vàng gả Tiểu Quyên đi vậy. Tiểu Quyên làm việc nhà hay việc đồng áng đều rất giỏi. Không chỉ nấu ăn ngon, một năm còn kiếm được không ít điểm công. Tại sao trong nhà lại không dung nổi cô ấy chứ? Tìm nhà chồng khác cho Tiểu Quyên là ý của mẹ và cha con. Bây giờ hai người còn ở đây. Tiểu Quyên ở nhà để muốn ở bao lâu cũng được. Nhưng lỡ như chúng ta mất rồi thì sao? Anh chị dâu của nó có dung nổi nó không? Cháu trai, cháu chắc của nó có dung nổi nó không? Cha mẹ, con thừa nhận mọi người là vì tốt cho Tiểu Quyên, nhưng cũng không thể có bệnh thì vài tứ phương như vậy. Dù sao thì lão Hồ cũng không được. Anh nói lão Hồ không hợp, vậy anh tìm cho nó người nào hợp đi. Năm đó đại muội mất rồi, tiểu muội cũng bị nhà chồng đuổi ra khỏi cửa. Mẹ đã chẳng từng bảo anh cưới Tiểu Quyên sao? Không phải chính anh cũng đã từ chối sao? Anh đã là cha của 3 đứa trẻ rồi, còn chê Tiểu Quyên không biết sinh đẻ. Bây giờ khó khăn lắm mới có người không chê bai, mà ông còn ngăn cản không cho. Lưu Kim Phát từ sớm đã không nhịn được rồi. Chuyện của nhà họ Lưu đâu đến lượt một người con rể như ông ta chỉ tay 5 ngón. Anh hai, không phải anh rể chê em đâu, là vợ chồng học văn. Vợ chồng nó không đồng ý. Dù là ai không đồng ý đi nữa thì kết quả chẳng phải cũng như nhau sao? Em gái à, em đừng có bướng bỉnh nữa. Gả cho lão Hồ làm người thành phố có gì không tốt chứ? Sự lo lắng của cha mẹ là có lý cả đấy. Giờ cha mẹ còn đó, lại có anh và anh cả nữa. Sau này cha mẹ mất rồi thì vẫn còn có tụi anh. Chúng ta đều từ một bụng mẹ sinh ra. Anh và anh cả cũng sẵn lòng nuôi nấng em. Chuyện đó không thành vấn đề. Nhưng sau này tụi anh cũng mất rồi thì sao? Em có thể trông cậy vào con cháu của tụi anh hiếu thuận với em không? Đến lúc đó em cô độc không nơi nương tựa thì sống làm sao đây? Ai nói là tôi không đồng ý? Lần này tôi đến chính là để đón Tiểu Quyên về. Em rể, chú nói cái gì cơ? Lúc này anh nghe chưa rõ. Anh cả, tôi nói là tôi muốn cưới Tiểu Quyên, chăm sóc cô ấy cả đời. Tốt, tốt lắm Đại Cường. Chúng ta làm cha vợ con rể bao nhiêu năm nay, cha vẫn luôn tin tưởng nhân phẩm của con. Có con chăm sóc Tiểu Quyên, cha và mẹ con cũng có thể yên tâm rồi. Lúc trước thím Tứ đề cập chuyện này với con còn tìm đủ mọi cách từ chối. Giờ thấy bà mối đến cửa mới biết sốt sắng hả? Nếu con sớm thông suốt
thì chúng ta đâu đến mức phải tốn công sức thế này. Đúng vậy, chị cả mất để lại 3 đứa trẻ. Tiểu Quyên gả qua đó cũng không cần sinh con nữa. Tiểu Quyên vốn dĩ là gì của mấy đứa nhỏ, so với mẹ ruột cũng không khác là bao. Đại Cường à, trong nhà vẫn nên có một người phụ nữ thì tốt hơn. Con cái lớn rồi sớm muộn gì cũng phải ra riêng. Chỉ có Tiểu Quyên mới biết quan tâm, chăm sóc và bầu bạn với con cả đời. Cha mẹ, hôm nay con cũng đến thật đúng lúc. Nếu hai người mà nhận sính lễ của lão Hồ thật, thì con chắc phải hối hận đến đấm ngực dậm chân mất. Chẳng phải 2 ngày trước vợ của Học Võ mới sinh con gái sao? Trong nhà không có phụ nữ, con là đàn ông nên không tiện chăm sóc cô ấy, nên muốn để Tiểu Quyên qua đó giúp một tay. Cái gì? Vợ của Học Võ sinh rồi sao? Được mấy ngày rồi, hai làng mình cách nhau gần thế này. Sao ông không sang đây báo tin vui hả? Chắc khoảng 7-8 ngày rồi. Ông xem, có ai làm ông nội như ông không chứ? 7 ngày là 7 ngày, 8 ngày là 8 ngày. Đừng có nói kiểu 7-8 ngày vậy. Ông cũng đoảng quá rồi đấy. Tiểu Quyên, con thu dọn đồ đạc một chút rồi đi theo anh rể qua đó đi. Đợi đến khi đứa bé đầy tháng, mẹ với cha con sẽ sang thăm hai mẹ con nó sau. Thục Nhã đúng là sinh con đầu lòng. Học Võ lại không có ở bên cạnh, nhà ngoại lại ở xa. Chúng ta không thể để con bé chịu thiệt thòi được. Mẹ đừng vội. Nếu Tô Đại Cường không có ý định đi bước nữa, Tiểu Quyên qua đó chăm sóc thì không nói làm gì. Nhưng bây giờ thì không tiện lắm nhỉ. Tiểu Quyên là kết hôn lần 2. Chúng ta cũng chẳng đòi hỏi sính lễ linh đình gì, nhưng cũng không thể quá qua loa được. Nhị tẩu, lần này tôi để Tiểu Quyên qua đó không phải là để chung sống ngay, mà là để cô ấy chăm sóc Thục Nhã vài ngày. Mọi người cứ yên tâm, tôi sẽ không để Tiểu Quyên phải theo tôi một cách không danh không phận như thế đâu. Đợi tôi lo xong tiệc đầy tháng cho cháu nội gái, nhất định sẽ rước Tiểu Quyên về nhà một cách đàng hoàng. Có câu này của ông là được rồi. Người một nhà không cần câu nệ thế đâu. Tiểu Quyên, mau đi thu dọn quần áo đi con. Đợi Thục Nhã hết thời gian ở cữ, con hãy cùng chúng ta trở về, rồi bắt đầu chuẩn bị cho hôn sự của hai đứa. Mẹ im miệng đi, con vẫn chưa chớt đâu. Cho dù con có chớt đi nữa thì vẫn còn chị dâu cả. Nhà họ Lưu này vẫn chưa đến lượt mẹ làm chủ đâu. Cái gì? Anh vẫn nhất quyết muốn đem em gái mình đi đổi lấy 200 tệ đó sao? Lưu Kim Phát, anh còn có thể quản lý tốt vợ anh không hả? Nó không phải em ruột của cô ta nhưng chẳng lẽ không phải em ruột của anh sao? Sao tôi lại sinh ra cái thứ lòng lang dạ thú như anh cơ chứ? Anh nói ít thôi, đừng làm cha mẹ giận nữa. Dưới sự thúc giục của bà mẹ, Lưu Quyên thẹn thùng thu dọn quần áo, đeo một cái bọc nhỏ trên vai, theo Tô Đại Cường ra khỏi cửa. Anh rể, những lời anh vừa nói có phải là thật lòng không? Không phải vì lão hồ kia mà anh bị ép buộc đấy chứ? Làm gì có chuyện đó, không liên quan gì đến lão ta. Đều là lời thật lòng của tôi. Cô vừa trẻ vừa đẹp thế này, được sống cùng cô là phúc phận của tôi. Sáng nay Huyền Huyền còn nói với tôi là nó thích kiểu gì làm đấy. Vậy vợ chồng Học Văn có đồng ý không? Lời tụi nó nói không tính, tôi là cha, tôi muốn đi thêm bước nữa, mà còn phải nhìn sắc mặt tụi nó sao? Anh rể, anh thay đổi rồi. Chẳng mấy chốc hai người đã về đến nhà họ Tô. Tiểu Quyên, cô nghỉ ngơi trước đi, tôi đi lên thị trấn một chuyến, đến hợp tác xã mua ít đồ. Thục Nhã và đứa bé cứ giao cho em. Theo dòng ký ức xa xăm, Tô Đại Cường đến hợp tác xã duy nhất trên thị trấn. Ông kìa, anh Tô lại đến mua đồ à? Con dâu đang ở cữ. Mua ít đồ cho nó tẩm bổ cơ thể sao? Chúc mừng, nhà lại thêm người thêm miệng rồi. Thật đáng chúc mừng. Anh Tô này, là nhà anh cả sinh con thứ 3, hay là nhà anh hai sinh thế? Anh muốn mua gì nào? Bên này là đường đỏ, phụ nữ mới sinh xong cần bồi bổ khí huyết. Bên này là sữa bột và mạch nhũ tinh, nếu không đủ sữa cho bé bú thì có thể mua một ít về. Bên này là bánh kẹo và bánh quẩy gừng, phụ nữ mới sinh nhanh đói lắm. Người mẹ ăn no thì đứa trẻ mới không bị đói chứ lị. Hôm nay còn có cá mới đưa đến, để tôi chọn cho anh một con cá giết thật to, thêm một miếng đậu phụ nữa, đảm bảo con dâu anh sẽ đủ sữa, dù là sinh đôi cũng chẳng lo. Cô bán hàng vừa hóng hớt chuyện phiếm, vừa tiếp thị các mặt hàng trong hợp tác xã. Khó khăn là mới có một khách hàng lớn, phải bán thêm cho ông ấy ít đồ mới được. Là vợ đứa thứ 2 nhà tôi sinh một đứa con gái, trông đáng yêu không để đâu cho hết. Cô lấy cho tôi 2 túi sữa bột, lấy thêm 2 hộp mạch nhũ tinh nữa, bất kể sữa của con dâu có đủ cho con bú hay không. Làm ông nội thì phải chuẩn bị trước cho nó, không thể để cháu gái cưng của tôi bị đói được. Với cả đường đỏ nữa, cô lấy cho tôi 2 cân, cá lớn cô lấy cho tôi 2 con thật tươi, vẫn còn đang quậy ấy. Tôi không có phiếu cá, trả thêm tiền thay phiếu có được không? Đậu phụ để tôi ngửi thử xem có tươi không. Nếu tươi thì cô cắt cho tôi 1 cân. Tiền tôi sẽ tính cho bác từng món một. Anh Tô, anh cứ yên tâm đi.
Cá này là sáng sớm nay mới được đưa đến đấy. Con nào con nấy đều đang quấy tưng bừng. Đậu phụ cũng là loại vừa mới xay xong ở xưởng. Anh sờ thử xem, vẫn còn nóng hổi đây này. Phải nói là con bé nhà anh thật biết khéo đầu thai. Gặp được người ông nội thương cháu gái như anh, đúng là được sống trong hũ mật rồi. Xem câu nói kia, chỗ tiền này đều là tiền xương máu khi đi lính của cha nó. Phiếu cá và phiếu sữa bột cũng là cha nó đổi từ chỗ lãnh đạo về. Đặc biệt là để bồi bổ cơ thể cho hai mẹ con họ. Tôi là ông nội, lẽ nào lại đi ăn chặn khẩu phần của chúng hay sao? Mặt Tô Đại Cường hơi ửng đỏ. Không phải vì phấn khích, mà là vì cảm thấy hổ thẹn. Kiếp trước, ông đúng là chẳng mua gì cho hai mẹ con họ thật. Nhà mẹ đẻ của Lưu Nhị Nha có đứa cháu trai ra đời, tất cả đều bị bà ta lừa lấy đi làm quà cắp mất rồi. Chuyện không thể nói như vậy được. Con trai anh có tiền đồ, kiếm được tiền và phiếu là thật. Nhưng người làm người lớn như anh cũng rất rộng rãi. Mọi người vẫn chưa chia gia sản mà. Anh là chủ gia đình, anh là người quyết định. Mua nhiều hay ít đều là tấm lòng cả. Người hào phóng như anh không có nhiều đâu. Anh Tô, tôi được điều từ hợp tác xã cung ứng huyện xuống đây, chứ không phải hạng phụ nữ tầm thường chưa từng thấy sự đời. Nói thật với anh, ở trên huyện cũng hiếm thấy ông bố chồng nào rộng rãi như vậy. Anh Tô, tổng cộng là 86 đồng 2 hào 3 xu, 2 phiếu sữa bột, 2 phiếu mạch nhũ tinh, phiếu cho 2 cân đường. Phiếu cá anh không có nên tôi đã tính sang tiền mặt cho anh rồi. Được, Tô Đại Cường lấy tiền từ trong túi ra, đưa tiền cho cô bán hàng. Tiền và phiếu đều đúng rồi. Tạm biệt Hồ Tĩnh. Tô Đại Cường đeo gùi bước ra khỏi cửa hàng Cung Tiêu. Tô Đại Cường đi trên đường, nghĩ xem sau này phải làm sao để hàn gắn quan hệ với Lâm Thục Nhã, và phải dạy bảo Tô học văn như thế nào. Nghĩ về cái đồ vô ơn đó quá nhập tâm. Ý thức chìm vào trong tâm trí, đột nhiên phát hiện trong não mình có thêm một thứ. Thứ này Tô Đại Cường quá quen thuộc rồi. Đó chính là tấm bia mộ dựng trên mộ ông ở kiếp trước. Hả, đây là bia mộ của mình mà. Sao nó lại theo mình trở về rồi? Hỏng rồi, cái thứ này không phải là muốn đưa mình trở về đó chứ. Không được, mình còn rất nhiều hối tiếc chưa được bù đắp. Ý thức của Tô Đại Cường vừa chạm vào bia mộ đã có chút cuống quýt. Sợ rằng nó sẽ đưa ông trở lại trong nấm mồ. Sợ rằng cả buổi sáng nay chỉ là một giấc mộng nam kha. Chỉ là sự không cam lòng và ảo tưởng sau khi ông đã mất. Bác này ơi, có phải bác thấy không khỏe trong người không? Thấy Tô Đại Cường đứng ngay người bên lề đường, sắc mặt thay đổi thất thường. Có một thanh niên nhiệt tình đi tới hỏi thăm. À, tôi không sao. Cảm ơn sự quan tâm của cậu. Nếu bia mộ không đưa mình trở về, chứng tỏ hiện giờ mình vẫn đang an toàn. Thôi cứ về nhà rồi nghiên cứu tiếp vậy. Đại Cường lại mua đồ tốt gì cho cháu trai ông đấy? Vừa mới vào đầu làng, Tô Đại Cường đã bị mấy bà chị dâu trong làng chặn lại. Mấy chị dâu này, cái này mọi người nói sai rồi. Đồ trong gùi này đều là mua cho nhà đứa thứ hai đấy. Ông đừng có lừa tụi tôi. Vợ thằng hai chẳng phải mới sinh một đứa con gái sao? Ông không trưng cái mặt lạnh với nó là may lắm rồi. Huống chi còn đặc biệt đi mua đồ cho nó nữa chứ. Sinh con gái thì sao chứ? Cháu trai hay cháu gái tôi đều thương như nhau. Hơn nữa, tôi đem tiền của thằng hai dùng lên người vợ con nó, chẳng phải là chuyện đương nhiên sao? Hôm nay tôi còn đặc biệt mời tiểu di của học võ sang để chăm sóc của cữu đấy. Không tán dóc với mọi người nữa, tôi phải mau về nhà thôi. Tiểu di của học võ còn đang đợi rau tôi mua về để nấu cơm nữa. Tô Đại Cường này lại lên cơn gì rồi không biết. Chẳng phải ông ấy rất ghét cô con dâu thành phố này sao? Ai mà biết được chứ. Chẳng phải Lưu Nhị Nha ngày nào cũng khoe khoang bên ngoài về cha chồng cô ta sao? Rằng ông ấy coi hai đứa cháu nội như báu vật là gì. Nhưng có một điểm ông ấy nói đúng. Tiền là do học võ kiếm được, thì nên tiêu cho vợ con của nó. Chuyện này đã là gì? Còn có chuyện quá đáng hơn nữa kìa. Còn chuyện gì nữa? Chị dâu Tú Anh kể cho chúng tôi nghe đi. Phải nói Lưu Nhị Nha đúng là hạng trộm cắp trong nhà. Không chỉ thản nhiên tiêu tiền trợ cấp của chú em, mà còn lén lút tuồn đồ về nhà mẹ đẻ nữa kìa. Các bà đừng có không tin. Con dâu thứ ba nhà tôi cùng làng với Lưu Nhị Nha. Tin tức này tuyệt đối chính xác. Hồi Lưu Nhị Nha còn là con gái, cả nhà họ đều ghét bỏ. Bây giờ thì khác rồi. Lần nào về nhà mẹ đẻ cũng tay xách nách mang đủ thứ. Anh em trai có chuyện gì? Lưu Nhị Nha lần nào cũng đem tiền ra. Giờ cô ta ở nhà mẹ đẻ ai lắm rồi. Cả nhà họ coi cô ta như thần tài mà cung phụng. Thế này thì còn ra cái thể thống gì nữa? Lấy đồ của nhà chồng đem về nhà mẹ đẻ, không lo sống cuộc đời của mình à? Chị dâu Tú Anh à, gần mực thì đen gần đèn thì dạng. Sau này chị phải để tâm hơn một chút. Đừng để con dâu thứ ba nhà chị qua lại nhiều với cô ta. Cẩn thận sau này nó cũng học thói xấu đó. Nhà tôi mà có hạng trộm cắp trong nhà như vậy,
Bà đây sẽ đánh gãy chân nó. Đầu làng đang náo nhiệt. Tô Đại Cường đã về đến nhà. Tiểu Quyên, cô có trong phòng không? Lúc này tôi vào có tiện không? Anh rể về rồi ạ. Nữ nữ vừa mới bú xong. Giờ đang ngủ rồi. Anh cứ vào đi. Được rồi. Con không cần ngồi dậy đâu. Sáng nay cha đã mời tiểu dì của học võ đến để chăm sóc con ở cử. Sau đó cha lên công xã mua ít đồ. Cha cũng không biết hai mẹ con cần gì. Đều nghe theo lời nhân viên bán hàng giới thiệu thôi. Nếu có gì cha chưa mua được thì con cứ bảo cha. Ngày mai cha lại đi mua tiếp. 2 túi sữa bột này là phần ăn của nữ nữ. 2 hộp mạch nhũ tinh này là để bồi bổ dinh dưỡng cho con. 2 con cá giếc lớn và đậu phụ này. Lát nữa cha đi làm sạch rồi bảo tiểu dì của con hầm lên. Còn 2 cân đường đỏ này, con đừng có tiết kiệm, mỗi ngày đều phải uống 2 bát. Cô bán hàng nói nó giúp bổ khí huyết. Đây là 1 cân bánh kẹo và 1 cân quẩy gừng. Cô bán hàng nói sản phụ rất dễ bị đói. Hệ đói là con cứ ăn. Bây giờ con đang ăn cho cả 2 người. Tuyệt đối đừng có tiết kiệm cho cha. Nhưng thứ này đều là mua cho con và nữ nữ sao? Không phải cha chỉ thích cháu trai thôi sao? Ai nói cha không thích cháu gái chứ? Cha thích con bé muốn chớt luôn đây này. Cha chỉ là không biết cách bày tỏ mà thôi. Thục Nhã à, trước kia là cha hồ đồ. Đã nói nhiều lời làm tổn thương con, cũng làm nhiều việc có lỗi với vợ chồng con. Cha hứa sau này sẽ không thế nữa. Cha sẽ không quản tiền của học võ nữa. Số tiền trước đây hầu như đã bị tiêu sạch cả rồi. Trong nhà cũng chẳng để dành được đồng nào. Từ tháng sau, tiền trợ cấp của học võ gửi về con cứ cầm lấy. Cha sẽ không xen vào nữa. Cha, không cần phải như vậy đâu. Chúng ta vẫn chưa phân ra mà. Tiền của học võ để con giữ, cha không có ý kiến gì chứ. Chính vì chưa phân ra nên mới để con tự giữ. Để tránh làm nảy sinh lòng tham của anh chị cả con. Tiền mà ở trong tay cha, 2 người họ lúc nào cũng dòm ngó. Trong lòng cứ ngừa ngáy, làm việc thì chẳng ra sao. Cứ tiếp tục như thế này, họ chắc chắn sẽ biến thành những kẻ hút máu mất thôi. Sau này kiểu gì cũng phải phân ra. Học võ không thể cứ nuôi anh trai nó cả đời được. Chẳng có cái lý lẽ đó ở đâu cả. Được rồi, mọi chuyện cứ quyết định như vậy đi. Cha đi làm cá đây. Trưa nay con sẽ có canh cá để uống. Sau khi Tô Đại Cường rời đi, những giọt nước mắt lớn của Lâm Thục Nhã bắt đầu rơi lã chã. Thục Nhã, sao vậy? Đang ở cữ không được khóc đâu. Không tốt cho mắt đâu. Tiểu gì, con không sao đâu. Con chỉ là vui quá thôi. Trước đây con cứ tưởng cha ghét con, cũng không thích đứa con gái con sinh ra. Không ngờ hôm nay cha lại mua nhiều đồ về như vậy. Con nói sẽ để con tự cất giữ tiền phụ cấp của học võ. Tiểu gì, kể từ khi con gả vào đây, chưa bao giờ con thấy vui như thế này. Đứa trẻ ngốc này, vui thì phải cười chứ. Con khóc làm gì? Dì bảo con này, anh rể là người ngoài lạnh trong nóng. Đừng nhìn ông ấy có vẻ lạnh nhạt với mọi chuyện. Thực ra ông ấy biết thương người lắm. Kết hôn với chị dì bao nhiêu năm, hầu như chưa bao giờ cãi nhau. Việc nặng cũng không để chị dì phải làm. Cả nhà dì đều nói chị dì đã gả đúng người rồi. 2 người nói xong, Lưu Quyên đi ra ngoài. Anh rể, sao bây giờ anh lại đột ngột nghĩ thông suốt vậy? Anh định để Thục Nhã tự quản lý tiền sao? Đó vốn là tiền phụ cấp của chồng con bé. Tự mình cầm lấy chẳng phải là lẽ đương nhiên sao? Sáng nay, Lưu Nhị Nha mới nấu bữa sáng mà đã không bằng lòng. Đứng ở trong sân mắng nhiếc bóng gió. Tôi đột nhiên nghĩ thông suốt rồi. Vì chưa chia nhà, chúng nó tiêu tiền của thằng hai, mà còn mắng mỏ vợ của nó. Dựa vào cái gì chứ? Học Văn và Học Võ đều là con của tôi. Tôi hy vọng chúng nó đều sống tốt. Hỗ trợ lẫn nhau cũng là việc nên làm. Nhưng kẻ được hưởng lợi cũng phải có chút lòng biết ơn chứ. Bưng bát lên ăn cơm, đặt bát xuống là mắng người nấu. Đây chẳng phải là kẻ vô ơn sao? Nhưng mà dì không cần lo lắng. Tôi bây giờ vẫn còn sức làm việc. Không có tiền phụ cấp của thằng hai, tôi tự kiếm điểm công ích cũng có thể nuôi sống dì. Ôi anh rể, anh nói gì vậy? Hi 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 hi. Chiều đến, Tô Đại Cường để Lưu Quyên ở nhà bầu bạn với Lâm Thục Nhã. Còn ông ấy ra đồng kiếm điểm công ích. Đội trưởng, Tô trưởng phát giao cho Tô Đại Cường việc nhổ cỏ. Ông cùng một chàng trai trẻ tên Tô Tuyết Đông, một buổi chiều phải nhổ cỏ cho một mẫu đất. Mỗi người được 5 điểm công nhật. Cháu ở phía trước nhổ cỏ, chú ở phía sau chỉ việc nhặt đi là được rồi. Vậy chú không khách sáo với cháu nữa. Cháu với Học Võ cùng nhau cởi chuồng tắm mưa mà lớn lên, thân thiết như là anh em ruột vậy. Với cháu thì chú không cần khách sáo đâu. Trưa nay cháu nghe mẹ cháu nói, hôm nay chú mua cho nhà Học Võ rất nhiều đồ tẩm bổ. Con đón cả tiểu dì qua chăm sóc ở cữ nữa. Người trong làng đều nói chú không coi trọng vợ Học Võ, cũng không thích đứa con gái nó mới sinh, chỉ thích 2 đứa con trai nhà Học Văn thôi. Lần này xem bọn họ còn dám khua môi múa mép nữa không. Trước đây đúng là chú không thích Thục Nhã, sợ thành phần của nó ảnh hưởng đến đường tiến thân của Học Võ trong quân đội. Nhưng giờ đứa bé cũng đã sinh rồi,
Chú có nghĩ ngợi thêm cũng chẳng ích gì nữa. Đã là người một nhà rồi, chú cũng không thể bạc đãi nó được. Chú làm vậy thật là hào sảng. Trong nhà chú hòa thuận thì anh học võ mới có thể yên tâm bảo vệ tổ quốc. Hai người vừa làm vừa trò chuyện. Cỏ dại nhanh chóng đã đầy một sọt. Tô Đại Cường lặp đi lặp lại động tác trong tay. Trong lòng thầm nghĩ thu vào. Đống cỏ dại vừa nhổ trong tay bỗng biến mất. Chuyện gì thế này? Tô Đại Cường ngẩn người ra đó. Sau khi định thần lại, Tô Đại Cường vội vàng dùng ý thức đi vào tấm bia mộ trong đầu. Đúng như ông dự đoán, cỏ dại quả nhiên ở đây. Chẳng lẽ tấm bia mộ này là một bảo bối? Niềm vui bất ngờ ập đến. Tim Tô Đại Cường đập thình thịch liên hồi. Thu vào, lấy ra. Tô Đại Cường thử đi thử lại nhiều lần, cuối cùng xác định suy đoán của mình là thật. Người gặp chuyện vui tinh thần phấn chấn. Suốt buổi chiều Tô Đại Cường như được tiêm máu gà, làm việc còn nhanh nhẹn hơn cả người trẻ. Anh rể, hôm nay ta làm sớm thế à? Tã lót của nữ không đủ dùng. Nệm nhỏ của con bé cũng chỉ có một chiếc. Nếu bị tay ướt thì không có cái để thay giặt. Mọi người đều không chuẩn bị trước sao? Trước đây học võ, khi chúng còn nhỏ đều là do bà nội lo liệu. Trong nhà không có nữ chủ nhân đúng là không được. May mà sau này có cô thay tôi. Đem phiếu vải học võ gửi về chắc vẫn còn mấy thước. Tôi đi đến công xã mua ngay đây. Anh rể, anh đã mệt cả ngày rồi. Nghỉ ngơi đi, mai đi cũng không muộn. Tôi cũng chỉ là lỡ miệng nói thôi, không có ý oán trách anh đâu. Ngày mai còn có việc của ngày mai, vẫn nên đi mua về ngay bây giờ đi. Cháu gái tôi không thể để bị ướt giường được. Kiếp trước vì chán ghét Lâm Thục Nhã, cũng không thích đứa cháu gái nhỏ này, nên Tô Đại Cường chẳng hề để tâm. Đây là nợ nghiệp ông đã gây ra ở kiếp trước. Kiếp này phải bù đắp thật tốt cho hai mẹ con họ. Anh Tô, sao anh lại quay lại đây? Là đồ mua sáng nay có vấn đề gì sao? Nói trước nhé. Đồ tôi đưa anh đều là hàng tốt cả. Mua rồi là không đổi trả đâu. Anh đừng có làm khó tôi. Sao cơ, tôi đến để mua đồ mà. Cái gì, anh còn muốn mua nữa sao? Sữa bột và sữa lúa mạch đều hết sạch rồi. Đây là cửa hàng cung ứng của thị trấn, chắc chắn sẽ không có hàng dự trữ đâu. Không mua đồ ăn, tôi muốn mua vải. Loại vải cotton vừa mềm vừa thấm nước ấy. Tã lót của cháu gái cưng của tôi không đủ dùng rồi. Anh Tô, anh đừng có đùa với tôi. Có nhà ai mua vải mới để làm tã lót đâu chứ. Dù là gia đình cán bộ công nhân viên ở trên huyện thì cũng dùng quần áo cũ thay thế thôi. Tôi đi làm ruộng cả buổi chiều rồi, rảnh hơi đâu mà chạy mấy dặm đường đến đây đùa với cô. Tôi thực sự muốn mua vải cotton để làm tã cho cháu gái. Anh à, nghe em khuyên một câu, có tem phiếu cũng không được phung phí như vậy. Chẳng phải nhà con cả của anh có 2 đứa con trai sao? Tã lót của chúng chắc chắn vẫn còn giữ lại đấy. Dùng của chúng là được rồi. Thế không được, tã lót là đồ dùng sát thân. Quần áo cũ không vệ sinh, vợ thằng cả, biết đâu lúc nào đó lại có đứa thứ ba thì sao? Không thể vì mấy tấm tã lót mà làm cho quan hệ chị em dâu giữa hai đứa nó mâu thuẫn được. Tiền này là do thằng thứ hai nhà tôi gửi về, dùng cho con cái nó là chuyện đương nhiên. Trong nhà không có phụ nữ quán xuyến đúng là không được. Thật chẳng biết lo liệu cuộc sống gì cả. Làm gì có chuyện dùng vải mới mà không làm tã lót chứ. Hồ Tĩnh rốt cuộc cũng không cãi lại được Tô Đại Cường, vừa lẩm bẩm vừa xé 5 thước vải bông. Tô Đại Cường trả tiền vào phiếu vải, cũng chẳng thèm để ý vẻ mặt muốn nói lại thôi của Hồ Tĩnh, vác cùi đi ra khỏi công xã. Đến khi ông về tới nhà, con gái út Tô Uyển Uyển đã đi học về. Cha về rồi à? Lúc nãy tiểu gì còn nói đấy. Tối nay nấu cơm cho mấy người ăn. Cứ nấu cho 4 người chúng ta thôi. Tô Đại Cường biết Lưu Nhị nhà chắc chắn vẫn như trước kia, tự cho rằng cháu trai là điểm yếu của ông, đợi ông mang lễ vật đến tận cửa xin lỗi. Lần này ông nhất quyết không để Lưu Nhị nhà tọa nguyện. Bọn họ muốn ở nhà ngoại thì cứ để bọn họ ở đó luôn đi, càng tốt, đỡ tốn lương thực nhà mình. Tôi muốn xem cái nhà thông gia chỉ thích chiếm hời, không chịu thiệt kia có thể trụ được đến bao giờ. Tiểu Quyên, tối nay xào thêm mấy quả trứng nhé. Không chỉ Thục Nhã cần ăn, mà em với Uyển Uyển cũng cần bồi bổ cơ thể. Vậy thì xào thêm một quả cho Uyển Uyển ăn thôi. Em lớn thế này rồi, còn ăn trứng làm gì nữa. Nghe anh đi, không cần tiết kiệm. Trứng gà nhà mình không đem đi đổi đồ, để lại cũng chỉ hời cho mấy kẻ vô ơn thôi, không thể cứ nhìn ăn như thế. Tiểu Quyên, nghe lời anh rể đi, chỉ là mấy quả trứng thôi mà, ăn thì cứ ăn đi. Hôm nay em có thể qua đây giúp vợ thằng hai ở cứ. Anh rể vui lắm. Tiểu gì, cháu cũng đặc biệt vui ạ. Được rồi, thật là không làm gì được hai cha con nhà này. Lưu Quyên là một người nấu ăn giỏi. Một món khoai tây sợi xào thanh đạm, một món hẹ xào trứng gà, rất nhanh đã xong xuôi. Anh rể
Anh với Uyển Uyển cứ ăn trước đi. Em và chồng nữ nữ một lát. Để Thục Nhã ăn cơm trước. Dì à, làm phiền dì rồi. Nghĩa của dì dành cho mẹ con. Sau này con và học võ sẽ báo đáp thật tốt. Đứa trẻ ngốc này, đừng nói lời khách sáo như thế. Dì là dì ruột của học võ mà. Chăm sóc con và nữ nữ là việc nên làm. Dì không mong các con báo đáp gì đâu. Sao vậy, có tâm sự gì à? Có phải là nhớ học võ rồi không? Không phải đâu ạ. Dì ơi, cha chồng đột nhiên như vậy con hơi khó tin. Có phải học võ lại được thăng chức không? Không đúng nhỉ. Anh ấy rõ ràng vừa mới được thăng chức mà. Thục Nhã, con hỏi vì lý do gì thì dì cũng không nói rõ được. Nhưng dì biết anh rể thật sự đã khác xưa rồi. Dì nói cũng đúng. Hy vọng cha chồng thực sự đã thay đổi. Con biết thành phần gia đình mình không tốt. Cha chồng coi thường con có thể hiểu được. Ông ấy có thể đối tốt với nữ nữ một chút là con mãn nguyện lắm rồi. Ăn cơm xong, Tô Đại Cường ngồi bên cạnh giường. Ông đang lên kế hoạch cho những dự định tương lai. Nếu không có tấm bia mộ trong đầu, ngoài việc bù đắp cho gia đình con trai thứ hai ra, việc ông có thể làm cũng chẳng được bao nhiêu. Chỉ có thể là một người nông dân bổn phận. Chức năng lưu trữ của bia mộ đã giúp Tô Đại Cường nhìn thấy hy vọng phát tài. Khoảng năm 90, trong núi ao ngư ở phía bắc làng phát hiện ra đồng. Khi đội thi công phá núi, đã nổ ra một hang kho báu. Bên trong có 70 vạn lượng bạc, 12 vạn lượng vàng, trang sức đá quý, với 10 mấy dương đồ cổ, thư họa. Theo các chuyên gia, đây là khối tài sản khổng lồ của Thái Bình Thiên Quốc. Sau này quân Thái Bình Thiên Quốc bại trận, kho báu đã ngủ yên trong núi ao ngư hơn 100 năm. Ngày mai mình phải đi thử xem sao, xem có thể thu lấy kho báu đó không. Nếu có thể, đây sẽ là khối tài sản tiêu mấy đời không hết. Tập trước có nói, Tô Đại Cường dựa vào ký ức kiếp trước, muốn vào núi tìm kiếm hang kho báu còn sót lại của Thái Bình Thiên Quốc. Và lúc này, cô con dâu cả bị ông đuổi về nhà mẹ đẻ. Ở nhà mẹ đẻ lại là một phen gà bay chó chạy. Mẹ, con muốn đi ngủ, Linh à. Hai đứa nhỏ không chịu nổi nữa rồi. Đêm nay chúng con ngủ ở đâu đây? Hai đứa nhỏ thì có chỗ ngủ, cứ để chúng trên giường của mẹ là được. Còn hai người lớn các con thì khó sắp xếp. Đang yên đang lành về nhà ngoại làm gì? Điều kiện ở nhà thế nào trong lòng không tự biết sao? Cao Phi Yến, chị dâu cả của Lưu Nhị nhà, lúc này lên tiếng. Phải đấy, trước đây cô về nhà mẹ đẻ có bao giờ ở lại đâu. Hôm nay bị làm sao thế? Chị dâu thứ Trương Kim Chi cũng khó chịu nói. Chị à, đối tượng của em đòi quần áo mới. Lần trước không phải chị nói cứ để chị lo sao? Lần này sao chị không mang tiền với phiếu vải về? Cái loại thành phần xấu như Lâm Thục Nhã chẳng phải mới sinh con sao? Sinh ra một đứa không có sức lao động, thế mà còn vác mặt đi ở cử. Ban ngày tôi vừa phải đi làm vừa phải nấu cơm cho nó ăn. Trong lòng thấy hơi bực bội. Sáng nay tôi chỉ nói có vài câu, không ngờ cha chồng tôi lại không bằng lòng, chẳng nể mặt tôi chút nào, mắng tôi một trận vuốt mặt không kịp. Chỉ vì chuyện đó mà chị không chịu nổi chạy về đây sao? Chị ơi, bị mắng vài câu cũng có mất miếng thịt nào đâu, sao chị không nhịn một chút đi? Dù có muốn về nhà mẹ đẻ thì cũng phải lấy được phiếu vải cho em đã chứ. Ôi trời, trời không còn sớm nữa. Các con vẫn là nên mau về đi thôi. Vốn dĩ cũng chẳng có chuyện gì lớn. Con về nhà nhận lỗi với cha chồng một tiếng là được rồi. Nể mặt Bảo Căn và Bảo Châu, cha chồng con cũng sẽ không làm khó con đâu. Mẹ Nhị nhà nói đúng đấy. Hay là chúng ta cứ về đi. Ở đây quả thực không có chỗ ngủ. Không được về, càng không được nhận lỗi. Nếu không sau này chiều này sẽ không còn Linh nữa. Không nhìn thấy cháu nội bảo bối của mình. Để xem Tô Đại Cường nhịn được mấy ngày. Lần này muốn cháu nội về nhà thì không phải chỉ 2 chai rượu phần là giải quyết được đâu. Dù sao nhà họ Tô cũng không thiếu tiền. Lão Tam nhà mình cũng sắp lấy vợ rồi. Ông ta là thông gia chẳng lẽ lại không giúp một tay? Lưu Lão Tỷ nãy giờ vẫn im lặng đột nhiên lên tiếng. Cha nói đúng đấy. Con gái nhà họ Lưu chúng ta không phải lão ta muốn đuổi là đuổi, muốn gọi về là gọi về được đâu. Đối tượng của con nói là muốn một chiếc xe đạp, cũng phải bảo ông ta mua cho con một chiếc. Thế này không hợp lý lắm đâu. Một chút lương chi ít ỏi còn sót lại khiến Tô Học Văn cảm thấy không nên làm như vậy. Chẳng phải là coi nhà họ Tô thành kẻ ngốc để lợi dụng sao? Nhà họ Lưu các người lấy vợ, tại sao lại bắt nhà họ Tô bỏ tiền ra? Tô Học Văn, Nhị nha nhà chúng tôi gả vào nhà anh. Trên thì phụng dưỡng cha chồng, dưới thì chăm sóc cô em chồng, lại còn sinh cho nhà anh 2 đứa con trai để nối dõi tông đường. Anh em bên nhà ngoại sắp lấy vợ, nhà họ Tô các anh chẳng lẽ không nên thể hiện chút lòng thành sao? Có gì mà không hợp lý chứ? Chị dâu, những lời chị nói em đều công nhận. Nhị nha đúng là đại công thần của nhà em. Nhưng cô ấy đã gả về nhà họ Tô chúng em thì chính là người của nhà họ Tô.
Làm gì có cái lý nào phải bỏ tiền cho anh em nhà ngoại lấy vợ chứ? Em rể, anh còn có lương tâm không vậy? Em gái tôi gả vào nhà họ Tô, đến một người mẹ chồng cũng không có. Nhị nha ở cữ 2 lần. Có lần nào mà không phải là mẹ và hai chị em dâu chúng tôi thay phiên nhau chăm sóc. Từ đôi giày hổ của mấy đứa nhỏ đến quần áo, cái nào mà không phải do chúng tôi khâu từng mũi kim sợi chỉ mà thành. Lúc đó anh luôn miệng nói chúng ta là người một nhà. Bây giờ cần lấy vợ, gặp phải khó khăn là anh lại muốn né tránh sao? Giờ thì không còn là người một nhà nữa rồi hả? Chị dâu hai, em không có ý đó. Để đến lúc đó rồi tính tiếp vậy. Vậy chúng ta ngủ thế nào đây? Nhị nha, con đưa mấy đứa nhỏ sang ngủ với mẹ đi. Học Văn ngủ ở phòng của Kim Lương. Tôi với Kim Lương ra chuồng bò của đội sản xuất ngủ tạm một đêm. Tại sao chứ? Mùi trong chuồng bò khó ngửi lắm. Con không đi đâu, tại sao chứ? Tại vì con cần tiền để lấy vợ. Con không đi thì ai đi? Chẳng lẽ lại bắt tôi với chị dâu đưa mấy đứa nhỏ ra chuồng bò mà ngủ sao? Kệ nó đi, nó không muốn ngủ chuồng bò thì cứ để em gái với em rể đi về nhà đi. Không gom đủ tiền thách cưới và tiền cỗ bàn thì cứ để nó độc thân cả đời đi. Tờ mờ sáng hôm sau, Tô Đại Cường tỉnh dậy sau giấc ngủ, nhìn bóng dáng bận rộn trong bếp, lòng Tô Đại Cường mềm lại. Đây mới là dáng vẻ của một gia đình, chẳng giống như con mụ lời lứ nhị nha, bảo nó nấu cơm là càu nhàu đủ kiểu, làm nóng ngóng vụng về, như muốn dỡ luôn cái bếp vậy. Tôi ăn xong rồi, mọi người cứ thong thả ăn nhé. Anh rể, anh định đi làm à? Làm việc đừng có liều mạng quá, đừng vì mấy điểm công mà làm kiệt sức. Hôm nay tôi không đi làm, định lên núi sau đi dạo một vòng, xem có bẫy được con thỏ nào không. Bắt lấy con gà rừng cải thiện bữa ăn. Trong núi sao đang ẩn giấu khối tài sản lớn. Tô Đại Cường dựa vào ký ức biết rõ vị trí chính xác. Anh rể, anh còn có bản lĩnh này sao? Bản lĩnh đều là do bị dồn ép mà ra cả thôi. Cứ thử vận may xem sao, nếu thật sự không được thì hái ít nấm rừng cũng là một món tươi ngon. Vậy được, anh mang theo ít lương khô lên núi. Chưa đừng để bụng đói. Tô Đại Cường mang theo một con dao dựa, đeo gùi lên lưng rồi bước ra khỏi cửa. Theo ký ức kiếp trước băng qua mấy ngọn núi, từ từ tiến sâu vào trong núi ốc sen. Chính là chỗ này rồi. Tô Đại Cường ngồi trên một tảng đá để hồi phục thể lực, nhìn đống đá vụn trước mắt, trong lòng không khỏi có chút kích động. Chỗ này, đằng sau đống đá vụn này chắc chắn là hang động giấu kho báu. Sau khi hồi phục thể lực, ông đứng dậy đi tới trước đống đá vụn, đặt tay lên những khối đá hình thù khác nhau, thu. Từng mảng đá lớn đều biến mất. Lối vào hang núi nhanh chóng lộ ra. Bước vào hang động, càng đi vào sâu ánh sáng càng mờ tối, cho đến khi ông đi tới tận cùng hang động, nhìn thấy những chiếc giường gỗ đỏ xếp cao như núi. Phát tài rồi, thu. Những chiếc giường gỗ lần lượt biến mất. Tất cả đều được Tô Đại Cường thu vào không gian bí ẩn. Sau khi thu dọn toàn bộ kho báu, đột nhiên trong lòng Tô Đại Cường dâng lên một cảm giác rợn tóc gáy. Vừa ngẩng đầu lên thì chạm ngay ánh mắt của một con lợn rừng lớn. Mau thu con lợn rừng này lại. Lần này, Tô Đại Cường đã đưa ra một quyết định liều mạng. Thử xem bia mộ có thể thu con lợn rừng này vào được không? Trời không phụ lòng người, lúc này bên trong không gian, mấy chục chiếc hòm gỗ lớn đang được xếp gọn gàng. Còn có con lợn rừng hung dữ và xấu xí kia cũng đang nằm bất động trong không gian. Tô Đại Cường không biết nó đã chết chưa, hay là tạm thời đang ngủ say. Để cho chắc chắn, ông vẫn bồi thêm cho nó một nhát. Sau khi xử lý xong, Tô Đại Cường nhẹ bước xuống núi trở về nhà. Anh rể về rồi ạ. Đây là nấm và mộc nhĩ tôi hái trên núi. Tối nay vừa hay có món để ăn. Cha giỏi quá đi, con thích ăn mộc nhĩ nhất. Trên núi không có cỏ dại, biết dùng đều là bảo vật. Tối nay chúng ta xào một đĩa nấm rừng, thêm một món mộc nhĩ trộn nữa. Cha ơi, áo của cha ướt đẫm mồ hôi rồi. Cha vào phòng thay ra đi ạ. Để con giặt cho cha. Con gái ngoan, tranh thủ lúc trời chưa tối, con mau đi làm bài tập đi. Áo của cha không cần con giặt đâu. Hôm nay vận may của cha tốt, trên núi gặp được một con lợn rừng lớn bị thương. Ban ngày cha không dám bắc xuống, đang giấu ở trên núi ấy. Buổi tối cha còn phải lên núi một chuyến, nên tạm thời chưa thay áo đâu, để đỡ mất công lát nữa lại làm bẩn. Cha ơi, cha thực sự nhặt được một con lợn rừng lớn à? Tất nhiên là thật rồi. Tối nay cha sẽ kho một nồi trước, cho các con ăn cho đỡ thèm. Tuyệt quá, con đi báo tin vui này cho chị dâu hai đây. Chị dâu hai vừa mới sinh em bé, lúc này là lúc cần bồi bổ nhất. Tô Huyền Huyền tung tăng chạy vào Tây Sương phòng. Trong những năm 80, nơi mà chỉ có Tết mới được ăn thịt thế này, Tô Đại Cường một mình lên núi mà đã săn được một con lợn rừng chúa nặng 500 cân như thế. Đã sắp quên mất mùi vị của thịt lợn là như thế nào rồi. Cháu trai kim đàn của ta à? Anh rể, con lợn rừng đó to nhường nào vậy? Một mình anh có thể cõng từ trên núi xuống được không? Có cần em đi cùng anh không? Không cần đâu, em ở nhà đun một nồi nước nóng là được rồi.
Đúng rồi, bữa tối làm ít thôi nhé. Để dành bụng mà ăn thịt. Con lợn rừng trưởng thành đó. Ước tính khiêm tốn cũng phải 400-500 cân. Cộng thêm cả Lưu Quyên cũng khiêng không nổi. Ông định đến trụ sở đại đội mượn một chiếc xe kéo. Nhân lúc trời tối đẩy về nhà. Anh Đại Cường, sao anh lại qua đây vậy? Ăn cơm chưa? Ăn rồi, Trường Phát. Tôi muốn mượn chiếc xe kéo của đại đội dùng một chút. Định chở ít lương thực đến cối xay sát ít bột ngô. Được, anh Đại Cường, dùng xong anh mang trả lại là được. Tôi không đi cùng anh nữa nhé. Dùng xong tôi sẽ mang trả cho chú. Nhà nó ơi, không phải ban ngày anh Đại Cường không đi làm sao? Sao anh ấy không đi xay bột vào ban ngày chứ? Có lẽ là bị việc gì đó làm trì hoãn rồi. Nếu không anh ấy chẳng nỡ nghỉ đâu. Vợ chồng học văn làm việc không ra hồn. Lương thực trong nhà đều trông cậy vào việc anh Đại Cường làm đấy. Đều là cùng một cha mẹ sinh ra, học văn và học võ thật sự không thể so bì được. Khi sắp về đến nhà, Tô Đại Cường đặt con lợn rừng lên xe kéo. Tiểu Quyên, mau đóng cửa lại. Trời đất ơi, sao lại có con lợn rừng to thế này? May mà lúc anh rể gặp nó thì nó đã bị thương. Nếu không thì rắc rối rồi. Cha biết mổ lợn không? Con lợn rừng to thế này chúng ta cũng không làm nổi đâu. Cha của con biết nhiều thứ lắm. Tiểu Quyên, em đi bưng nước sôi qua đây. Uyển Uyển, con cầm đèn soi cho tiểu dì một chút. Tô Đại Cường loáng cái đã xử lý xong con lợn. Dương, anh rể, sao anh làm nhanh thế? Lúc mổ lợn ăn Tết hàng năm anh đều giúp một tay. Xem nhiều rồi thì biết làm thôi. Không ngờ anh rể còn có tay nghề này. Anh rể thật lợi hại. Tiểu Quyên, em canh lửa nhé. Tôi đi xử lý lông heo và xương một chút. Sau đó mang thịt heo đi bán. Thịt chín rồi thì mọi người cứ ăn trước đi. Ăn xong thì về phòng nghỉ ngơi. Không cần đợi tôi đâu. Anh rể, hôm nay anh mệt cả ngày rồi. Để mai đi bán thịt lợn rừng cũng đâu có muộn. Ban ngày họ cũng không mở cửa đâu. Mà cho dù có mở tôi cũng không dám đi. Không an toàn chút nào. Đợi đến tối mai thì thịt lợn rừng không còn tươi nữa. Đây là mấy trăm cân thịt đấy. Để hỏng thì tiếc lắm. Đợi tôi bán hết số thịt heo này là có thể mua sữa bột cho cháu nội gái, mua đồ tầm bổ cho Thục Nhã, nộp học phí cho Uyển Uyển. Biết đâu còn gom đủ cả tiền sính lễ để cưới em nữa. Anh rể lại nói bậy rồi. Không sợ bọn trẻ nghe thấy sao? Không sao, Uyển Uyển đang ở trong phòng chị dâu thứ hai của nó. Lát nữa tôi sẽ khóa cổng sân từ bên ngoài. Tối về sẽ không làm phiền mọi người. Sau khi khóa cổng sân, Tô Đại Cường trực tiếp đem thịt lợn rừng cùng với xe kéo thu hết vào không gian. Ông sải bước đi về phía huyện lỵ. Trước đây Tô Đại Cường cũng không hiểu. Có tiền có tem phiếu đến hợp tác xã mua đồ không tốt sao? Tại sao phải mạo hiểm đến chợ đen? Sau này quen một công nhân nhà máy thủy tinh mới hiểu rõ. Rất nhiều mặt hàng khan hiếm đều đã bị những người có quen biết đặt trước hết rồi. Tôi muốn bán đồ. Đại ca này, anh kéo là thịt lợn rừng phải không? Đúng vậy, vừa mới xử lý xong tối nay. Anh sờ thử xem, vẫn còn nóng hổi đây. Lão huynh, tôi thấy chỗ thịt lợn rừng này của anh chắc cũng phải hơn 300 cân nhỉ? Một đêm chưa chắc đã bán hết được đâu. Hay là bán thẳng cho chúng tôi đi. Giá cả sẽ thấp hơn 1 hào. Dẫu sao cũng phải để cho chúng tôi chút lợi nhuận chứ. Nhưng có thể giúp anh tiết kiệm thời gian, lại tránh được rủi ro. Tất cả thợ săn ở huyện Phú Quý này cơ bản đều hợp tác với chúng tôi như vậy. Được chứ, lão huynh cứ nghỉ ngơi đi. Để cháu đẩy xe cho, bác cứ đi theo sau cháu là được. Sau khi đi xuyên qua chợ đen, Tam dừng bước bên ngoài một cái sân. Đại ca, đây là hàng của lão ca này à? Lão ca, đây là đại ca của bọn em. Anh Long, đây là một con lợn rừng. Kích thước của thực đồ lớn đấy. Xử lý cũng rất sạch sẽ. Đại ca giỏi thật đấy. Chỉ là may mắn thôi, bọn tôi đông người, lại mang theo cả chó săn và súng săn. Tự mình tôi thì không có bản lĩnh đó đâu. Đại ca trông lạ mặt quá. Lần đầu lạ, lần sau sẽ quen thôi. Chúng ta làm xong vụ mua bán này, sau này chẳng phải sẽ quen thuộc sao? Đại ca nói đúng lắm. Sau này săn được hàng lớn cứ việc tới tìm tôi bất cứ lúc nào. Giá cả nhất định sẽ làm anh hài lòng. Hiện giờ giá thịt lợn là 7 hào 1 cân. Cần phiếu thịt, còn ở chợ đen thì không cần phiếu thịt. 1 cân 1 đồng 2. Thịt lợn rừng hơi có mùi tanh hôi, lại không có nhiều mỡ. 1 cân tối đa bán được 1 đồng. Tôi trả anh 9 hào 1 cân, thấy thế nào? Được, giá cả rất công đạo, cân đi. Đại ca, 326 cân, 9 hào 1 cân. Tổng cộng là 293 đồng 4 hào. Nhưng số 4 nghe không hay lắm, tôi làm tròn cho anh. Tính là 295 đồng nhé. Được, vậy lão ca đây nhận chút hời này của chú. Anh Long thật sảng khoái, tôi cũng không sòng phẳng. Sau này săn được hàng lớn lại đến tìm chú. Được, anh em đợi chính là câu nói này của anh. Đại ca, chúng ta vào trong nhà đi. Trong nhà có sẵn rượu thịt. Hai anh em mình làm vài ly. Bên ngoài vẫn còn anh em đang đợi. Chuyện uống rượu xin miễn cho, để lần sau nhất định sẽ uống. Mang tiền về sớm một chút, cũng để đội của các anh yên tâm.
Đại ca, vậy tôi không giữ anh lại nữa. Lần tới nhất định phải ở lại uống vài ly đấy. Đẩy xe kéo đi vào chợ đen. Tô Đại Cường đi thẳng đến sạp bán bông. Chú em, bông bán thế nào? 3 đồng một cân, không mặc cả, không hề rẻ nhỉ. Lão ca, tôi đã nói giá chốt rồi, anh nghe không hiểu sao? Ở Bách Hóa bán có 2 đồng một cân. Nhưng còn phải có phiếu bông nữa, tôi kiếm được chút bông này cũng phải lo lót đủ đường. Căn bản là chẳng có lời lãi gì đâu. Được rồi, chỗ này anh có bao nhiêu bông? Tôi lấy hết luôn. Thật sao? Tất nhiên là thật rồi. Chẳng lẽ nửa đêm, không ngủ tôi lại chạy đến đây để treo anh sao? Lão ca nói đúng. Ở đây đúng là 20 cân. Tôi đã cân sẵn ở nhà rồi. Tô Đại Cường dứt khoát đưa cho chủ sạp 60 đồng. Lại bỏ ra 40 đồng để mua 2 hộp sữa bột. Đường đỏ và đường trắng mỗi loại mua 3 cân. Cái đài radio này bán thế nào? Cái đài này của tôi là hàng mới tinh. Hoàn toàn không có vấn đề gì. Chỉ có chỗ này bị chóc một miếng sơn. Nếu anh muốn, tôi có thể để rẻ cho anh một chút. Vào những năm 80, trong thành phố đã bắt đầu trộm 3 vòng 1 tiếng rồi. Nếu giá cả hợp lý, thì mua cái đài radio này về. Coi như là món quà bù đắp cho con dâu vậy. Lão ca nhìn xem, đây là đài hiệu Hồng Đăng. Anh xem ở Bách Hóa người ta bán 80 đồng. Lại còn cần một phiếu mua đài. Và 4 phiếu công nghiệp nữa. Ở đây bị chóc một miếng sơn. Coi như là hàng lỗi. Phiếu mua đài và phiếu công nghiệp tôi không lấy nữa. Anh đưa tôi 80 đồng là được. Có pin khô không? Chỉ cần không ảnh hưởng đến việc sử dụng. Cái đài này tôi lấy, có chứ? Ban ngày tôi vừa mới lắp pin xong, coi như tặng anh luôn. Được, tôi lấy. Tô Đại Cường lại đếm ra 8 tờ 10 đồng. Chiếc đài radio đã được mua thành công. Trong không gian còn có mấy chục hòm vàng bạc châu báu. Tô Đại Cường trong lòng rất tự tin. Tiêu tiền cũng không thể sót. Đại ca, đừng nói gì cả. Đây là địa bàn của Đao Ba Long. Chúng ta ra ngoài đợi đi. Tô Đại Cường cũng đã mua đồ xong xuôi. Đẩy xe kéo tay rời khỏi chợ đen. Trong bóng tối nơi nghĩa địa có mấy người đàn ông đang đứng. Thấy Tô Đại Cường đẩy chiếc xe đẩy đi qua. Mấy tên đó lẳng lặng bám theo sau. Tiếng bước chân của mấy kẻ đó khiến Tô Đại Cường lập tức cảnh giác. Ông đột nhiên quay đầu lại. Lý Việt thấy mấy bóng người rẽ vào một con ngõ nhỏ. Vào những năm 80, khi cưới một người vợ chỉ tốn có 200 tệ. Người đàn ông này chỉ là đi mua ít đồ ở chợ đen. Mà đám côn đồ bên đường đã bắt đầu nảy sinh ý đồ xấu với ông. Chỉ vì người đàn ông trước mắt này vừa mới bán đi một con lợn rừng lớn nặng hơn 300 cân. Hơn nữa trong túi lúc này còn đang giấu một khoản tiền khổng lồ 300 tệ. Thế là bị bọn chúng nhắm trúng rồi. Đại ca, lão ta định ra khỏi thành kìa. Chúng ta có nên chặn lão lại không? Mày ngốc à? Ở ngoài thành chẳng phải dễ ra tay hơn trong huyện sao? Vừa ra khỏi huyện, Tô Đại Cường liền thu chiếc xe đẩy vào trong không gian. Sau đó dào bước đi về phía trước. Trên người lão ta có tận mấy trăm tệ đấy. Làm xong vụ này, anh em mình cả tháng không lo cái ăn cái mặc. Rõ ràng là lúc Tô Đại Cường đi theo Hầu Tam vào trong. Đã bị bọn chúng nhắm tới rồi. Tao không chạy nữa, sao mày không chạy tiếp đi? Tôi muốn chạy thì chạy, muốn dừng thì dừng. Đó là quyền tự do của tôi, có liên quan gì đến các người không? Bớt nói nhảm đi, xe đẩy của mày đâu? Giấu ở đâu rồi? Cả tiền trên người nữa, mau giao hết ra đây. Đồng chí à, nhưng thứ đó là tôi dùng để cưới vợ cho con trai. Nếu không thì tôi mua bông với đài phát thanh làm gì? Nếu không có số tiền và đồ đạc này, chuyện đối tượng của con trai tôi chắc chắn sẽ hỏng bét. Người ta thường nói, thà phá 10 ngôi chùa, còn hơn hủy hoại một cuộc hôn nhân. Mấy anh đây xin hãy giơ cao đánh khẽ, tôi đưa các anh 10 tệ. Coi như là mời các anh đi ăn một bữa. Bớt nói nhảm đi, toàn bộ số đồ trên xe lúc nãy và tiền trên người mày. Thiếu một xu cũng không xong đâu. Vậy thì chẳng còn gì để nói nữa rồi. Tô Đại Cường vừa nhấc tay lên. Từ trong không gian thần mộc, lần trước đã bị hồ tầm báo hút vào, có thể khiến chúng phủ kín cả bầu trời lao về phía bọn chúng. Các người lẽ ra đã có thể bình an vô sự rồi. Tôi đã cho các người cơ hội rồi, nhưng các người cũng chẳng định để tôi có đường sống. Xem ra đây cũng chẳng phải lần đầu các người làm chuyện này nhỉ. Tôi làm thế này cũng coi như trừ hại cho dân rồi. Quay về thôn, sau khi Tô Đại Cường đi trả chiếc xe kéo xong, thì quay về nhà. Anh rể, anh về rồi ạ. Sao em vẫn chưa ngủ? Anh đi chợ đen bán thịt, sao em có thể ngủ yên cho được? Cửa bếp không có ổ khóa. Em sợ mèo hoang ban đêm vào phá phách, nên đã vớt thịt kho ra để ở trong phòng anh cho thoáng rồi. Để em đi bưng ra hâm nóng lại cho anh. Để anh đi bưng cho, em vào bếp nhóm lửa đi. Như vậy cho đỡ tốn thời gian. Ngửi thấy mùi thơm này là anh chẳng đợi nổi thiên giây nào nữa rồi. Vâng, đi đi về về cả 60 dặm đường. Dẫu là người sắt thì cũng phải đói thôi. Tối nay mọi người đều ăn rồi chứ? Hương vị thế nào? Thịt thì làm sao mà không ngon cho được. Tụi em có thái một cái tai heo, còn thái thêm nửa của tim heo nữa, chấm với nước tỏi ngon tuyệt cú mèo luôn. Huyền Huyền còn cặm một cái móng giò nữa cơ.
Con bé no đến mức nằm thở phì phò, em phải xoa bụng cho nó mãi nó mới chịu ngủ đấy. Nhìn bóng lưng bận rộn của Lưu Quyên, Tô Đại Cường không khỏi có chút thẫn thờ. Kiếp trước đúng là sống quá mệt mỏi rồi. Chỉ vì vợ chồng Tô Học Văn không đồng ý, mà bản thân đã phải chịu đựng đơn độc hơn nửa đời người, cũng làm khổ cả Tiểu Quyên nữa. Anh rể, sao anh lại mua nhiều đồ về thế này? Em nghe nói đồ ở chợ đen đắt lắm mà. Thế này tốn bao nhiêu tiền cơ chứ? Không đáng bao nhiêu đâu, con lợn rừng hôm nay anh bán được gần 300 đồng. Mua đống đồ này xong vẫn còn dư lại 94 đồng. Nhưng thứ này cũng không phải chỉ để cho nhà mình dùng đâu. Chẳng phải cha mẹ của Thục Nhã đang lao động ở Bắc Đại Hoang sao? Ở đó thiếu ăn thiếu mặc, làm việc lại vất vả. Chúng ta là thông gia thân thiết, giúp được gì thì cố mà giúp thôi. Anh rể nghĩ được như vậy là đúng rồi. Em thấy Thục Nhã thực sự rất tốt, vừa xinh đẹp lại có học thức. Sau này nhất định sẽ giáo dục con cái rất tốt. Anh rể, anh cũng uống ít thôi. Ăn no rồi thì mau đi nghỉ ngơi đi. Bát đũa cứ để đó mai em rửa. Sáng sớm hôm sau khi trời vừa hửng sáng, Tô Đại Cường đã thức dậy. Anh rể, em chưa nói với Thục Nhã. Hôm nay anh tự mình nói với con bé đi. Được, Tô Đại Cường biết suy nghĩ của Lưu Quyên. Chẳng qua là muốn để ông tự mình nói với Lâm Thục Nhã, cũng là để làm dịu đi mối quan hệ căng thẳng trước đây. Tiểu Quyên, hôm qua lúc tôi chọn thịt, có để lại 2 miếng thịt. Lát nữa tôi đi qua nhà họ Lưu một chuyến, gửi 1 miếng cho cha mẹ. Còn bên này ông bà nội của Uyển Uyển cũng đừng quên. Hai bên phải đối xử công bằng như nhau mới được. Đều nghe theo anh. Ăn xong bữa sáng, Tô Đại Cường xách đài radio đi đến phòng phía Tây. Thục Nhã, hôm qua cha đã bán thịt lợn rừng rồi. Mua được 20 cân bông gòn, 3 thước vải cotton đều là màu xanh đen và màu xanh dương, vừa bền vừa khó bẩn. Cha còn mua 2 hộp sữa bột, mấy cân đường đỏ và đường trắng. Mấy năm nay ở Tây Bắc đã chịu khổ rồi, cơ thể con cần phải tầm bổ thật tốt. Cha chồng, Lâm Thục Nhã nằm mơ cũng không ngờ tới, cha chồng lại gửi đồ cho cha mẹ và anh trai của mình. Điều này so với việc hôm kia mua sữa bột cho con gái và mua sữa mạch nha cho mình còn gây xúc động gấp vạn lần. Thục Nhã, trước đây cha đối xử không tốt với con, vì sợ con ảnh hưởng đến sự thăng tiến của học võ. Phải, cha không biện minh gì cả. Cha chồng, con hiểu mà. Con đều hiểu cả. Trong đôi mắt của Lâm Thục Nhã bắt đầu có những giọt lệ rơi xuống. Thục Nhã, chuyện trước đây đều đã qua rồi. Sau này con cứ yên tâm ở nhà chăm sóc con cái, còn học võ ở quân đội tận trung với đất nước. Chúng ta hãy làm hậu phương vững chắc cho nó. Việc lao động cải tạo của thông gia sớm muộn gì cũng có ngày kết thúc. Nếu như không có nơi nương tựa, đến lúc đó hãy bảo học võ đón họ về đây. Còn có cái đài radio này nữa. Lúc trước khi con và học võ kết hôn, cha chẳng sắm sửa được gì cho hai đứa, coi như đây là món quà bù cho các con vậy. Cha chồng, con không nhận đâu, cha cứ để ở trong phòng mình mà nghe. Cha còn luôn nhớ đến cha mẹ và các anh của con. Con đã vô cùng cảm kích rồi. Vậy thì cứ để ở phòng con trước đi. Giờ con cũng không ra ngoài được, cho đỡ buồn khi chăm con. Đến lúc cháu nội cha lớn rồi, con không muốn nghe nữa thì cha mới lấy lại. Vậy con xin cảm ơn cha chồng ạ. Con nghỉ ngơi đi. Cha đi sang chỗ bà nội và bà ngoại của con, gửi ít thịt lợn rừng sang đó, bỏ thịt vào trong gùi. Tô Đại Cường đeo gùi trên lưng đi tới nhà em trai. Anh cả, sao anh lại tới đây? Không có gì, anh mang ít thịt qua cho cha mẹ. Thịt, cho dù là thịt thì cũng là để cho ông bà nội các cháu ăn. Liên quan gì đến mấy đứa đâu. Cha yên tâm đi, thịt cha gửi đảm bảo đều vào bụng của ông bà nội hết. Chúng con không ăn một miếng nào đâu. Gửi thịt qua là để ăn mà. Chú mắng trẻ con làm gì? Hôm qua đi lên trấn, tình cờ gặp một người bán thịt lợn rừng. Chắc là họ tự săn được, nên giá rẻ lắm. Nghĩ là nhà mình lâu rồi không được ăn thịt, anh mua một lúc khá nhiều, mang sang cho mọi người 5 cân đây. Tô Đại Cường sợ gây ra rắc rối không đáng có, nên không dám nói lợn rừng là do mình tự săn. 5 cân lợn đấy. Lúc đại đội không mổ lợn Tết, mỗi nhà chỉ được chia có 3 cân thịt. 5 cân thịt thì là một tảng thịt lớn thế nào chứ. Vào trong nhà rồi nói. Tự mình tận mắt nhìn thấy không phải là biết nó to thế nào sao. Ca à, con tới đấy à, đứng ở cửa sầm xì chuyện gì thế? Thưa mẹ, hôm qua con lên trấn mua được ít thịt lợn rừng, mang sang cho cha mẹ và gia đình chú hai nếm thử. Mang về đi, chúng ta đều là những người gần đất xa trời rồi. Ăn thịt cũng lãng phí thôi. Vợ học võ đang ở cứ, mang về cho con bé tẩm bổ đi. Con cả à, dù con có không vừa mắt thế nào thì giờ cũng đã là người một nhà rồi. Vì nể mặt học võ, con cũng không nên làm quá đáng quá. Mẹ, con biết rồi, ở nhà vẫn còn để lại 1 miếng. Tiền trong nhà đều là do học võ gửi về. Con tự biết rõ mà, sẽ không để vợ con nó phải chịu thiệt thòi đâu.
Việc đầy tháng của đứa bé con định lùi lại một chút. Đợi học võ về rồi mới tổ chức, đến lúc đó mọi người đều qua nhé. Chúng ta cùng chung vui cho náo nhiệt. Trong nhà vẫn còn để dành. Trong gối vẫn còn một miếng nữa. Con còn định mang qua biếu cho ông ngoại của học võ. Ngụy Lợi, nếu anh cả con đã mang qua rồi thì con cứ nhận lấy đi. Trưa nay tan làm thì nhào bột để đó cho nở. Tối nay chúng ta gói sủi cảo ăn. Dạ được thưa cha mẹ. Con còn phải đi Lưu Trang một chuyến. Vài ngày nữa con lại tới thăm hai người. Đến nhà nhạc phụ ở Lưu Trang. Hai người anh vợ đều đưa vợ con đi làm ở công xã cả rồi. Trong nhà chỉ còn lại hai ông bà lão. Đại Cương, Tiểu Quyên ở bên chỗ con thế nào rồi? Có thiếu thốn gì không? Quần áo thay giặt có đủ không? Nếu không đủ thì để mẹ vào phòng nó thu xếp một chút. Lát nữa con mang qua cho nó. Mẹ, ở nhà chẳng thiếu thứ gì đâu. Quần áo thay giặt ấy à? Nếu thật sự không đủ, con sẽ đưa cô ấy đi công xã mua, đủ mặc là được. Con đừng có tiêu xài hoang phí. Đại Cương, Tiểu Quyên lần này qua đó không cãi nhau với Lưu Nhị Nha đấy chứ? Cô ta vẫn đang ở bên nhà mẹ đẻ. Mẹ đừng lo lắng. Cho dù cô ta có quay về, con cũng không cho phép cô ta nói lời nào khó nghe nữa. Đây là chuyện của con và Tiểu Quyên, không liên quan gì đến vợ chồng Học Văn hết. Nếu không vừa mắt thì có thể dọn ra riêng. Dù có buồn thì cũng đừng nên cực đoan như thế. Đều là người một nhà cả mà. Có chuyện gì thì cứ cùng nhau bàn bạc. Cha, không chỉ đơn thuần là vì chuyện này đâu, mà là vì vợ chồng Học Văn ngày càng không ra thể thống gì. Cứ ý vào việc học võ có được ngày hôm nay. Việc đồng áng cũng chẳng chịu làm cho hẳn hoi. Chúng tiêu xài tiền trợ cấp của học võ. Nếu chúng biết ơn học võ thì đã đành. Đằng này Lưu Nhị Nha ngày nào cũng kiếm chuyện với Thục Nhã. Cái hạng lòng lang dạ thú như vậy, có đối xử tốt với chúng bao nhiêu cũng vô ích. Chuyện đó đúng là không ra thể thống gì cả. Nếu người bên nhà mẹ đẻ Lưu Nhị Nha đến nhà chú gây sự, chú cứ nhờ người đến đây báo một tiếng. Tôi sẽ bảo hai người cậu của học võ đến chống lưng cho chú. Vâng, sau này khó tránh khỏi việc phải phiền đến đại ca, nhị ca. Sau khi ngồi trò chuyện thêm với nhạc phụ nhạc mẫu một lát, Tô Đại Cường liền đi về nhà.